1, bắt đầu. Ui trời ơi, 2 giây. 3, 2, 1, bắt đầu. 2 giây. 3, 2, 1, bắt đầu. Ê, cũng 2 giây. Ngọc ơi, cố lên. 3, 2, 1, bắt đầu. Ôi, cũng là 2 giây. 3, 2, 1, bắt đầu. Wow. Khiếp, thổi mạnh đấy. Thổi mạnh người ta. 11 giây. Đố phá được kỷ lục. Đố phá được kỷ lục đó. Đi nào. Vâng, rồi 9 điểm, cảm ơn các bạn. 3, 2, 1. Đẹp thế. Thế. Cảm ơn các bạn, 9 điểm. Đẹp quá. Đẹp quá rồi. Đẹp quá, 9 điểm.